Có những sự kiện nhìn bề ngoài chỉ là một tranh cãi kỹ thuật, nhưng bên trong lại là dấu hiệu cho thấy một cấu trúc quyền lực đang dịch chuyển. Vài chiếc UAV, những tuyên bố trái ngược và một động thái ngoại giao tưởng như bình thường, nhưng khi sâu chuỗi lại, câu chuyện bắt đầu mang một ý nghĩa khác. Trong lúc xung đột Nga-Ukraine vẫn giằng co, Moscow bất ngờ nói rằng họ có trong tay dữ liệu kỹ thuật liên quan tới một vụ việc nhạy cảm, và quan trọng hơn, họ không giữ nó cho riêng mình. Nga chọn chuyển thông tin đó cho Washington, không phải Liên Hợp Quốc, không phải truyền thông, mà là Mỹ. Tại sao lại là Mỹ? Tại sao lại là thời điểm này? Và vì sao ngay sau đó, một động thái răn đe quân sự lại xuất hiện sát biên giới? Câu chuyện này không chỉ nói về đúng hay sai của một cáo buộc, nó nói về cách một quốc gia buộc quốc gia khác phải phản ứng, và cách quyền lực được sử dụng để định hình khung tranh luận. Trong video này, chúng ta sẽ bóc tách từng lớp của ván cờ đang mở ra, từ bề nổi thông tin cho tới động cơ chiến lược phía sau. Nếu bạn muốn hiểu vì sao những sự kiện tưởng nhỏ lại có thể tạo ra hệ quả lớn, hãy bấm like, để lại bình luận góc nhìn của bạn, và đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để cùng theo dõi đến cuối. Để hiểu vì sao một vụ việc liên quan đến UAV lại có thể trở thành điểm nóng chính trị, cần đặt nó vào bối cảnh rộng hơn của cuộc xung đột Nga-Ukraine ở thời điểm hiện tại. Đây không còn là giai đoạn đầu của chiến tranh, nơi mọi hành động quân sự đều mang tính bất ngờ và gây sốc. Cuộc chiến đã bước sang một giai đoạn khác, nơi nhịp độ giao tranh được duy trì, nhưng trọng tâm dần chuyển sang kiểm soát nhận thức và định hình câu chuyện. Ở giai đoạn này, mỗi bên đều hiểu rằng chiến trường không chỉ nằm trên bản đồ quân sự, mà còn nằm trong cách thế giới nhìn nhận họ. Ai được xem là bên kiểm soát tình hình, ai đang leo thang, ai đang phá vỡ cơ hội hòa đàm. Những câu hỏi đó có giá trị không kém gì một thắng lợi quân sự. Trong bối cảnh đó, Nga đang đối diện với một bài toán quen thuộc nhưng ngày càng phức tạp. Một mặt, Moscow muốn duy trì ưu thế chiến lược và không để cuộc chiến rơi vào thế giằng co kéo dài vô hạn. Mặt khác, Nga cũng hiểu rằng mọi động thái quân sự lớn đều bị soi chiếu dưới lăng kính dư luận quốc tế, đặc biệt là từ các trung tâm quyền lực phương Tây. Về phía Ukraine, tình thế cũng không hề đơn giản. Kiev phụ thuộc rất lớn vào sự ủng hộ tài chính, quân sự và chính trị từ bên ngoài. Điều đó đồng nghĩa với việc họ không chỉ phải chiến đấu trên chiến trường, mà còn phải duy trì hình ảnh của một bên phòng vệ chính đáng, kiểm soát được hành động của mình và không vượt qua những làn ranh khiến các đối tác cảm thấy bị kéo vào rủi ro leo thang. Chính tại điểm giao nhau của hai áp lực đó, chiến tranh thông tin trở thành công cụ then chốt. Một cáo buộc, nếu được đặt đúng thời điểm và đúng ngữ cảnh, có thể làm thay đổi hoàn toàn không khí chính trị. Nó buộc các bên liên quan phải giải thích, phải phủ nhận hoặc phải im lặng. Và trong chính những phản ứng đó, thế cờ bắt đầu dịch chuyển. Vụ việc Nga cáo buộc UAV xâm nhập khu vực nhạy cảm cần được nhìn trong khung này. Dù thực tế kỹ thuật của vụ việc ra sao, điều quan trọng là cách nó được đưa ra công chúng. Nga không chỉ đơn thuần nói rằng họ đã bắn hạ UAV, Nga nhấn mạnh yếu tố nhạy cảm của địa điểm, yếu tố số lượng và đặc biệt là yếu tố dữ liệu. Trong khi đó, phía Ukraine phủ nhận, và các đánh giá từ phương Tây cho thấy cách nhìn khác về mục tiêu thực sự của các UAV. Kết quả là, thay vì một sự thật rõ ràng, công chúng quốc tế chứng kiến một vùng xám thông tin, nơi mỗi bên đưa ra một phiên bản hợp lý theo lợi ích của mình. Và chính vùng xám này mới là mảnh đất màu mỡ cho những nước đi chiến lược. Khi không có sự đồng thuận tuyệt đối về sự thật, câu hỏi không còn là ai đúng ai sai, mà là ai kiểm soát được nhịp tranh luận, ai khiến người khác phải phản ứng nhiều hơn, ai buộc đối phương phải giải thích trước công chúng của mình. Ở đây, một mâu thuẫn cốt lõi lộ diện. Nga muốn đẩy trách nhiệm giải thích ra khỏi phạm vi song phương, trong khi Ukraine muốn giữ câu chuyện trong khung phòng vệ và phủ nhận. Phương Tây, đặc biệt là Mỹ, lại ở thế khó, vừa phải duy trì ủng hộ đồng minh, vừa phải tránh bị kéo vào những cáo buộc có thể làm rạn nứt nội bộ chính sách. Chính mâu thuẫn đó mở ra cơ hội cho một nước đi khác thường. Thay vì tranh cãi trực tiếp với Kiev, Nga chọn cách đưa câu chuyện lên một tầng cao hơn, nơi sự im lặng hay phản hồi của bên thứ ba cũng mang ý nghĩa chính trị. Đây là dấu hiệu cho thấy cuộc chơi đã rời xa lost thuần túy của quân sự, để bước vào lost của áp lực, biểu tượng và định vị vai trò. Tất cả những gì công chúng thấy ở giai đoạn này mới chỉ là lớp bề mặt của ván cờ, những tuyên bố, những phủ nhận, những bản tin dồn dập. Nhưng phía sau đó là một câu hỏi lớn hơn đang dần hình thành. Ai đang dùng sự kiện này để tái sắp xếp thế chủ động, và vì sao đúng vào lúc này? Và để trả lời câu hỏi đó, chúng ta cần bước sang tầng tiếp theo của ván cờ, nơi từng nước đi được tính toán không chỉ bằng vũ khí, mà bằng hệ quả chính trị mà nó tạo ra. Khi đi sâu hơn vào vụ việc, câu hỏi quan trọng nhất không còn là UAV đã bay đi đâu, mà là vì sao Nga xử lý câu chuyện này theo cách hoàn toàn khác với thông lệ. Trong những xung đột trước đây, các sự cố quân sự nhạy cảm thường được giữ trong phạm vi song phương, hoặc tối đa là đưa ra các diễn đàn quốc tế với ngôn ngữ rất thận trọng. Lần này thì không, Nga không chỉ công bố rằng họ có dữ liệu kỹ thuật, Nga còn tuyên bố đã chuyển phần cốt lõi của dữ liệu đó cho phía Mỹ. Đây chính là điểm khiến giới quan sát chú ý, bởi nó cho thấy mục tiêu của Moscow không dừng lại ở việc tranh luận với Kiev. Bên ngoài, động thái này có thể được xem là minh bạch, nhưng nếu nhìn dưới góc độ chiến lược, đây là một nước đi có tính toán rất kỹ. Khi Nga đưa bằng chứng cho Mỹ, họ đã chủ động thay đổi sân chơi. Câu chuyện không còn là Nga nói Ukraine sai, mà trở thành câu hỏi, liệu Washington sẽ phản ứng thế nào trước một thông tin nhạy cảm liên quan trực tiếp tới chính sách của mình? Ở thời điểm này,
Mỹ không có nhiều lựa chọn dễ dàng. Nếu Washington công khai bác bỏ toàn bộ lập luận của Nga, họ phải đối diện với nguy cơ bị chỉ trích là phớt lờ dữ liệu hoặc bảo vệ đồng minh bằng mọi giá. Nếu Mỹ xác nhận một phần cáo buộc, niềm tin vào Kiev sẽ bị ảnh hưởng, kéo theo hệ quả chính trị nội bộ không nhỏ. Còn nếu Mỹ chọn im lặng, chính sự im lặng đó lại trở thành một thông điệp, và Nga hoàn toàn có thể tận dụng khoảng trống này để tiếp tục dẫn dắt dư luận. Đây chính là lợi ích chiến lược đầu tiên của Nga, buộc một bên thứ ba phải bước vào thế bị động. Moscow không cần một phán quyết dứt khoát, chỉ cần Washington bị kéo vào vòng xoáy giải thích và phòng thủ là đủ để làm chậm nhịp ra quyết định. Lợi ích thứ hai nằm ở việc tái định nghĩa câu chuyện về leo thang. Khi một cáo buộc liên quan tới địa điểm nhạy cảm được đặt ra, mọi hành động quân sự tiếp theo của Nga, dù ở mức độ nào, đều có thể được diễn giải là phản ứng tự vệ hoặc răn đe. Điều này tạo ra một không gian linh hoạt hơn cho Moscow trong việc điều chỉnh cường độ chiến dịch, mà vẫn giữ được lập luận chính trị trước công chúng quốc tế. Twist của câu chuyện nằm ở chỗ, ngay cả khi không có sự đồng thuận tuyệt đối về tính xác thực của dữ liệu, chính sự tồn tại của tranh cãi đã là một kết quả. Trong chiến tranh thông tin, mơ hồ đôi khi mang lại lợi ích lớn hơn sự rõ ràng. Đối phương phải tiêu tốn thời gian, nguồn lực và uy tín để phản bác, trong khi bên chủ động có thể tiếp tục triển khai các bước tiếp theo. Và đúng lúc tranh cãi còn đang diễn ra, Nga tung ra nước đi thứ hai mang tính biểu tượng cao, triển khai hệ thống răn đe mới tại Belarus. Động thái này không cần phải đi kèm lời đe dọa trực tiếp, chỉ riêng việc lựa chọn địa điểm và thời điểm đã đủ để gửi thông điệp. Việc đặt hệ thống này ở Belarus có hai ý nghĩa. Thứ nhất, nó nén không gian chiến lược của Ukraine, buộc Kiev phải tính toán lại các ưu tiên phòng thủ trong bối cảnh nguồn lực có hạn. Thứ hai, nó gửi tín hiệu tới NATO rằng cán cân răn đe đang được điều chỉnh và mọi kịch bản đều cần được xem xét lại. Quan trọng hơn, sự kết hợp giữa một tranh cãi thông tin chưa ngã ngũ và một động thái quân sự rõ ràng tạo ra cảm giác rằng Moscow đang chủ động kiểm soát nhịp độ leo thang, không quá nhanh để kích hoạt phản ứng mạnh, nhưng đủ rõ để buộc các bên khác phải dè chừng. Ở tầng này của ván cờ, câu chuyện đã vượt xa một vụ việc UAV, nó trở thành bài toán về lợi ích thực, ai được quyền đặt câu hỏi, ai phải trả lời, và ai có thể trì hoãn quyết định của đối phương. Nga, bằng hai nước đi liên tiếp, đã chuyển mình từ thế phản ứng sang thế dẫn dắt. Nhưng những hệ quả lớn nhất của cách chơi này chưa xuất hiện ngay lập tức. Chúng nằm ở cách các bên sẽ điều chỉnh chiến lược trong những tháng tiếp theo, khi răn đe, niềm tin và tính toán chính trị bắt đầu va chạm mạnh hơn. Và để thấy rõ điều đó, chúng ta cần nhìn về tầng cuối cùng của ván cờ, nơi những nước đi hôm nay sẽ định hình vị thế ngày mai. Nếu đặt những diễn biến vừa rồi lên trục thời gian dài hơn, sẽ thấy rằng hệ quả của câu chuyện này không nằm ở một vụ việc cụ thể, mà ở cách các bên buộc phải điều chỉnh vai trò và vị thế của mình. Khi một sự kiện được xử lý theo hướng chiến tranh thông tin, kết hợp răn đe quân sự, tác động của nó thường lan chậm nhưng sâu. Trước hết là với Ukraine, trong giai đoạn đầu của xung đột, Kiev giữ được lợi thế lớn về mặt hình ảnh và sự đồng cảm. Nhưng khi cuộc chiến kéo dài, tiêu chuẩn đánh giá bắt đầu thay đổi. Không chỉ là ai bị tấn công, mà là ai kiểm soát được hành vi của mình trong những thời điểm nhạy cảm. Những tranh cãi như vụ việc vừa qua, dù chưa được xác nhận độc lập, cũng đủ để khiến Ukraine bị đặt vào thế phải giải thích nhiều hơn, thận trọng hơn, và mất dần quyền chủ động trong việc dẫn dắt câu chuyện. Điều này không có nghĩa là Ukraine ngay lập tức đánh mất sự ủng hộ, nhưng nó làm tăng chi phí chính trị cho mỗi bước đi. Mỗi hành động, mỗi tuyên bố đều phải được cân nhắc kỹ hơn, vì rủi ro không còn chỉ nằm trên chiến trường, mà nằm ở phản ứng của các đối tác. Với Mỹ và phương Tây, hệ quả dài hạn nằm ở bài toán kiểm soát leo thang. Khi bị kéo vào một tranh cãi thông tin mà mình không chủ động khởi xướng, Washington buộc phải cân bằng giữa ba mục tiêu mâu thuẫn: giữ uy tín của hệ thống tình báo, duy trì cam kết với đồng minh, và tránh bị cuốn vào một chu kỳ leo thang không mong muốn. Bất kỳ lựa chọn nào cũng có cái giá của nó, và chính điều đó làm cho quá trình ra quyết định trở nên chậm và thận trọng hơn. Còn với Nga, cách xử lý vụ việc này cho thấy một sự chuyển dịch vai trò đáng chú ý. Thay vì chỉ phản ứng trước các động thái của đối phương, Moscow đang tìm cách đặt ra khung tranh luận, nơi người khác phải trả lời những câu hỏi mà họ không chọn. Khi kết hợp tranh cãi thông tin với tín hiệu răn đe quân sự, Nga không chỉ nói về sức mạnh, mà nói về khả năng định hình nhịp độ và giới hạn của cuộc chơi. Sự xuất hiện của hệ thống răn đe tại Belarus càng làm rõ điều này. Trước đây, Belarus thường được xem là một không gian đệm chính trị. Nay, nó trở thành một phần của kiến trúc răn đe, ít nhất là về mặt thông điệp. Điều đó buộc Ukraine phải phân tán sự chú ý, buộc NATO phải mở rộng phạm vi tính toán, và buộc các kênh ngoại giao phải cân nhắc nhiều lớp rủi ro hơn. Nếu bạn còn xem đến đây, có lẽ bạn sẽ nhận ra một điều quan trọng. Trong trật tự quốc tế hiện nay, sức mạnh không còn được đo đơn thuần bằng số lượng vũ khí hay diện tích kiểm soát. Nó được đo bằng khả năng khiến đối phương phải điều chỉnh hành vi. Khi một quốc gia có thể buộc nhiều bên cùng lúc phải chậm lại, phải giải thích, phải dè chừng, thì quốc gia đó đã đạt được một dạng lợi thế chiến lược, ngay cả khi chưa thay đổi thực địa. Sự so sánh trước và sau cũng rất rõ ràng. Trước vụ việc này, Nga thường được nhìn như bên phản ứng trước các quyết định của phương Tây. Sau chuỗi nước đi vừa qua, Moscow bắt đầu xuất hiện trong vai trò người đặt câu hỏi, người tạo ra tình huống buộc đối phương phải lựa chọn trong thế khó. Đây là một sự thay đổi tinh tế, nhưng có ý nghĩa dài hạn. Trong một thế giới nơi trật tự đang dịch chuyển,
nơi các liên minh không còn tuyệt đối ổn định. Vai trò đó mang lại lợi thế không nhỏ. Nó không đảm bảo thắng lợi nhanh chóng, nhưng nó tạo ra độ ma sát trong hệ thống ra quyết định của đối thủ. Và trong chiến lược, độ ma sát đó chính là thứ làm chậm bước tiến của người khác, trong khi bản thân vẫn giữ được không gian linh hoạt. Từ góc nhìn rộng hơn, câu chuyện này cho thấy cách các quốc gia đang học cách sử dụng đồng thời nhiều lớp công cụ, không chỉ quân sự, không chỉ ngoại giao, mà còn là dữ liệu, hình ảnh và thời điểm. Khi những lớp công cụ này được phối hợp nhịp nhàng, một sự kiện đơn lẻ có thể trở thành đòn bẩy cho những điều chỉnh lớn hơn. Và chính tại đây, người xem cần chuyển từ việc theo dõi tin tức sang việc nhận diện xu hướng. Không phải sự kiện nào cũng là bước ngoặt, nhưng cách một sự kiện được xử lý có thể tiết lộ rất nhiều về hướng đi sắp tới. Trong trường hợp này, hướng đi đó là một cuộc chơi ngày càng chú trọng vào việc định hình nhận thức và nhịp độ, hơn là chỉ tranh giành từng vị trí trên bản đồ. Để khóa lại toàn bộ bức tranh này, chúng ta cần bước sang phần cuối cùng, nơi mọi mảnh ghép được gom lại thành một nhận định cốt lõi về sức mạnh và trật tự đang hình thành. Khi sâu chuỗi lại toàn bộ câu chuyện, điều quan trọng nhất không nằm ở việc một vụ việc UAV đúng hay sai đến đâu. Trọng tâm nằm ở cách sự kiện đó được sử dụng để tái định hình thế chủ động trên bàn cờ quyền lực. Nga không cố gắng thuyết phục toàn thế giới về một kết luận duy nhất. Thay vào đó, Moscow đặt ra những câu hỏi khiến các bên khác buộc phải phản ứng, và chính quá trình phản ứng đó đã tạo ra lợi thế. Điều này cho thấy một thực tế ngày càng rõ ràng trong quan hệ quốc tế hiện đại. Sức mạnh không còn chỉ nằm ở khả năng tấn công hay phòng thủ, mà nằm ở khả năng kiểm soát nhịp độ. Ai khiến đối phương phải chậm lại, ai buộc người khác phải giải thích, ai đặt được khung tranh luận mà mọi bên phải bước vào dù không mong muốn. Trong câu chuyện này, Nga đã kết hợp hai lớp công cụ, một là chiến tranh thông tin, nơi dữ liệu, bằng chứng và sự mơ hồ được sử dụng để tạo áp lực chính trị. Hai là răn đe quân sự mang tính biểu tượng, đủ để nhắc nhở rằng mọi tranh luận đều diễn ra dưới cái bóng của sức mạnh cứng. Khi hai lớp đó vận hành song song, một sự kiện tưởng nhỏ có thể tạo ra hệ quả vượt xa phạm vi ban đầu. Với Ukraine, hệ quả không chỉ là một tranh cãi nhất thời, mà là sự gia tăng chi phí chính trị cho từng bước đi trong tương lai. Với Mỹ và phương Tây, đó là bài toán cân bằng ngày càng khó giữa cam kết, uy tín và kiểm soát leo thang. Còn với Nga, đây là dấu hiệu của một cách tiếp cận quen thuộc nhưng ngày càng tinh vi hơn, không chọn đối đầu trực diện mà chọn thế buộc đối phương phải tự điều chỉnh. Trong bức tranh lớn hơn, câu chuyện này phản ánh một xu hướng mà khán giả Việt Nam cần đặc biệt lưu ý. Trật tự thế giới đang dịch chuyển theo hướng nơi dữ liệu, hình ảnh và nhận thức trở thành một phần không thể tách rời của sức mạnh quốc gia. Quốc gia nào hiểu và sử dụng được điều đó sớm hơn sẽ có lợi thế, ngay cả khi họ không phải là bên mạnh nhất về kinh tế hay quân sự. Đó cũng là lý do vì sao khi theo dõi các sự kiện quốc tế, điều quan trọng không phải là chọn phe, mà là hiểu thế, hiểu ai đang bị động, hiểu ai đang đặt câu hỏi, hiểu ai đang phải trả lời. Chỉ khi nhìn được cấu trúc phía sau sự kiện, chúng ta mới không bị cuốn theo bề mặt ồn ào của tin tức. Nếu bạn thấy cách phân tích này giúp bạn nhìn rõ hơn cuộc chơi quyền lực đang diễn ra, hãy để lại bình luận chia sẻ góc nhìn của mình. Theo bạn, việc sử dụng tranh cãi thông tin như một công cụ chiến lược sẽ còn xuất hiện nhiều đến mức nào trong thời gian tới? Và đừng quên đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong việc bóc tách những chuyển động lớn tiếp theo của trật tự quốc tế. Trong video sau, chúng ta sẽ đi sâu vào một câu hỏi khác. Khi răn đe được đặt ngày càng sát, đâu là giới hạn thật sự của leo thang? Và ai mới là người phải nhượng bộ trước?